Đây là con Enken Pro HD, đáp ứng được rất là nhiều những khách hàng, từ những khách hàng dễ tính đến những khách hàng khó tính. Thì khi đầu tư máy quét vào thời điểm đó rất là cao, mình cũng rất là đắn đo. Nhưng khi mua máy của 3DS thì được hỗ trợ đào tạo, được bảo hành, như được chuyển giao công nghệ đầy đủ. Và mình thấy công nghệ 3D lúc đó có thể thay thế được rất là nhiều cho cái công việc gia công, vẽ mẫu các sản phẩm đồ gỗ tại làng nghề của Hải Minh. Một giải pháp có thể mình thay đổi công việc của mình sau này và phục vụ cho cái làng nghề này được tốt hơn và tạo ra được nhiều sản phẩm có giá trị hơn đến với người tiêu dùng. Chính vì thế mà mình đã chọn và tin tưởng đến 3DS tại thành phố Hồ Chí Minh. Một con đường mà mình chọn, mình đi rất là đúng. Mình xin giới thiệu, mình tên là Nguyễn Văn Lượng, hiện tại đang sinh sống và làm việc tại làng nghề xã Hải Minh, tại Đại học tỉnh Nam Định. Và mình đang hoạt động trong lĩnh vực tạo mẫu 3D tại khu vực các làng nghề phục vụ cho ngành CNC đá, ngành gỗ. Mọi người có thể biết đến mình qua trang Facebook Nguyễn Nguyễn. Hiện tại ở làng nghề Hải Minh thì các cửa hàng cũng như các xưởng sản xuất gia công các sản phẩm về đồ gỗ mỹ nghệ này cũng khá là nhiều, khoảng trên 1.000. Cái tên làng nghề đồ gỗ Hải Minh thì hồi trước thì ví dụ như trong một cái xã của mình, mỗi một khu vực này là một cái ngành nghề khác nhau, nhưng mà để tập trung vào ngành nghề đồ gỗ này là trong khoảng 20 năm nay. Cái làng nghề của mình có thể là gia công những sản phẩm đồ gỗ mỹ nghệ cao cấp, giả cổ. Cái nhu cầu nó nhiều và là cái thu nhập kiếm về đồ gỗ này nó cao hơn các sản phẩm khác họ đang làm, thế là họ thay đổi. Mình chuyên kinh doanh đồ gỗ mỹ nghệ, gồm những sản phẩm trường kỷ, sập vụ, tủ chè, bàn thờ, sập thờ. Chung khách của mình thì nó đa dạng, trong nước và ngoài nước. Trước khi là không có sờ can đi thì mình phải mẫu và tự làm bằng tay, thì tầm 1 tuần mới xong bộ mẫu. Đục thì nó cũng mất công, thì số sản phẩm nó lên giá cao thành hơn. Hôm đó thì mình được một người bạn giới thiệu là có nhân viên của 3DS đang làm việc tại Hải Minh, và mình tiếp cận như tìm hiểu về công nghệ 3D. Mình thấy đây có thể là một công nghệ có thể thay thế được những cái khó khăn của rất là nhiều anh em, đó là việc vẽ mẫu. Có máy quét hỗ trợ thì chỉ cần một sản phẩm trong vòng một vài tiếng mình đã có sản phẩm đến với tay người tiêu dùng luôn rồi. Lúc đó thì ngoài Bắc chỉ có những công ty cung cấp máy đục thì người ta đưa sang Việt Nam một số máy quét, nhưng mà máy lúc đó thì rất là cao, mình cũng rất là đắn đo. Nhưng khi mua máy của 3DS thì được chế độ bảo hành, như được chuyển giao công nghệ, rồi được đào tạo, rồi được hỗ trợ rất là nhiều. Và mình không chọn mua các sản phẩm xách tay thì khi mình đầu tư không đúng chỗ, hoặc có thể chưa đạt hiệu quả mà máy nó đã bị trục trặc rồi, thì lúc đó thì không có đơn vị nào người ta hỗ trợ cho mình. Chính vì thế mà mình đã chọn và tin tưởng đến 3DS tại thành phố Hồ Chí Minh. Sau đó có sờ can Lượng Nguyễn lên thì thứ nhất là mẫu mã đa dạng và giá thành nó bị hạ xuống, mà kỹ thuật thì bền đẹp hơn. Mình đang sử dụng con Enken Pro HD và có thể nói là cảm giác bắt đầu với công việc mới rất là bỡ ngỡ, nhưng mình được công ty đào tạo cho mình qua buổi vào lấy máy, như qua các video công ty gửi cho nên là mình dần hòa nhập và thích nghi dần với công nghệ và mang lại hiệu quả ngay sau cái thời điểm đó, khoảng 1 tháng thôi. Công nghệ 3D này thì nó như một hành trình đi khám phá, đi rất là nhiều nơi, những khu vực nổi tiếng như nhà thờ Tắc Sậy ở trong khu vực miền Tây, Văn Miếu Quốc Tử Giám, tượng Đức Mẹ Đa Vang tại Ninh Đài. Đây là một tượng có thể nói là rất linh thiêng của người Công giáo, chỉ có duy nhất mình đang bảo giữ bản gốc. Hiện tại bên em đã có mặt tại một đình làng văn hóa thuộc khu vực đồng bằng sông Hồng, được dựng bằng gỗ tồn tại cách đây 200 năm với kết cấu gỗ 4 vì 2 mái. Qua thời gian đã bị mai một, và công nghệ đây thì có thể lấy lại toàn bộ được hoa văn chi tiết và phục dựng lại ngôi đình được theo lối cổ xưa của các nghệ nhân đã để lại. Thực chất thì khi mình có đam mê á và mình tìm hiểu sâu ấy thì công nhận chỉ có lớn mạnh chứ không thể nhỏ đi được. Gần như tất cả các làng nghề mình đều có mặt. Sản phẩm hoàn thiện ấy thì nó chính là những điểm nhấn mà tạo nên cái hoa văn hoàn mỹ.
Khi họ nhìn được cái sản phẩm mình scan, sau đó mình giao file cho họ ấy, họ nhìn cái sản phẩm mà họ sửng sốt lên, họ bảo tức là sao lại làm đẹp hơn cái sản phẩm của họ. Đấy là cái giá trị khác biệt. Qua quá trình mua máy scan 3D của đến nay đã được 8 năm và cho mình rất là nhiều sự thay đổi, đặc biệt từ một người thợ gia công CNC thuê cho các xưởng đến bây giờ mình đã làm chủ một đơn vị tư nhân quét mẫu tạo file 3D cho rất là nhiều khu vực, được rất là nhiều người biết đến. Để có được thành công này, mình rất là cảm ơn công ty 3DS đã giúp đỡ cho mình rất là nhiều trong quá trình mà mình sử dụng máy 3D từ bắt đầu khởi sự. Có thể nói là một con đường mà mình chọn, mình đi rất là đúng. Sau này hy vọng công việc của mình sẽ phát triển hơn nữa và 3DS vẫn là đối tác tin tưởng và là một nhà cung cấp tin cậy để phục vụ cho công việc phát triển tương lai về sau này của mình.